Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập trước, đối mặt với trận tuyết kinh hoàng kéo dài nhiều ngày, bao phủ toàn bộ lãnh thổ Duyên Khang Quốc, thì phía Đại Lôi Âm Tự và Đạo Môn đều chung một quan điểm là do quốc sư cải cách biến pháp khiến cho thiên địa phẫn nộ, giáng xuống thiên tai. Trái ngược với thái độ phán xét và thờ ơ của hai đại môn phái kia, ma giáo chủ Tần Mục lập tức truyền lệnh cho Tả Hữu hộ pháp dốc toàn lực cứu trợ bách tính. Đúng lúc Phạm Vân Tiêu vừa về đến kinh thành với chiếc thuyền đã hỏng, tên thổ phỉ này lập tức đến tìm Tần Mục kêu hắn chế cho mình một chiếc thuyền mới. Vậy là Tần Mục liền ra lệnh cho hàng trăm giáo chúng của Thiên Công Đường và Tượng Đường luyện chế một lúc 5 chiếc lâu thuyền vỏ sắt bằng số vật liệu sẵn có để phục vụ cho việc cứu trợ. Trước khi làm, hắn không quên cảnh cáo Phạm Vân Tiêu tuyệt đối đừng đi vào trong xưởng, nếu đi vào, hậu quả tự chịu. Chờ đợi hơn một tuần, Phạm Vân Tiêu rốt cuộc không chịu được sự tò mò, gã lén đẩy cửa thò đầu vào xem thì bị Đô Thiên Ma Vương phát hiện. Cùng với việc nhìn thấy diện mạo của hàng trăm giáo chúng Thiên Ma giáo đang chế tác thuyền sắt, Phạm Vân Tiêu giờ đây chỉ có hai con đường, một là gia nhập Thánh giáo, hai là đi gặp Diêm Vương. Và kết quả là Thiên Ma giáo có thêm một hương chủ phỉ Đường. Sau khi sắp xếp nhân sự ổn thỏa, Tần Mục bắt đầu màn hỏi cung Đô Thiên Ma Vương về nguồn gốc của trận bão tuyết. Khúc này tấu hài cực mạnh các bạn ạ. Đô Thiên Ma Vương tỏ vẻ kiêu ngạo, đòi Tần Mục phải liếm ngón chân mình thì mới chịu nói ra sự thật. Nhưng ma cao một thước, đạo cao một trượng. Hồ Linh Nhi nhanh trí thao tác cơ quan trên bức tượng thần giam giữ Đô Thiên Ma Vương, trực tiếp đè nghiến Ma Vương xuống, ép hắn liếm giày cho Tần Mục. Trước tình hình ấy, rốt cuộc, Đô Thiên Ma Vương cũng phải ngoan ngoãn nôn ra sự thật rằng đây chính là đòn tấn công bằng thiên tượng của thần minh. Nhưng vị thần sử dụng thiên tượng công kích này xem ra vẫn tương đối ôn hòa, cũng không hề lạnh lùng hạ sát thủ. Có lẽ trận tuyết và đám mây này chỉ là một lời cảnh cáo nhẹ nhàng. Đúng lúc này thì Tuyên Chiến cũng chế tác xong, Tần Mục lên chiến hạm của mình để về quê ăn Tết. Sẵn tiện đi khảo sát một vòng quanh Phần Châu, Hàn Chứng Kiếm Phủ Doãn tập hợp thần thông giả, hút mây đen. Tới Liệt Châu, vật giá tăng vọt gấp đôi, những thương nhân đầu cơ trục lợi đều bị lôi ra xử trảm. Đến Tịnh Châu Giáp Đại Khư, thảm cảnh Cam Bi Đát, lê dân trước cống bên đường, dòng người tị nạn tuyệt vọng lê bước trên sông băng. Tần Mục xót xa khi thấy đệ tử Thiên Ma giáo bất chấp giá rét đi theo bảo vệ người dân. Nghe đệ tử kiên định nói, những người này dừng lại là không có hy vọng. Tần Mục bừng tỉnh, lập tức dỡ hàng hóa chống rét trên tàu xuống tiếp tế cho họ. Càng tiến về Đại Khư, dược thạch cạn kiệt, lớp băng đóng dày đặc trên thuyền sắt khiến tốc độ giảm mạnh. Đúng lúc này, sát cơ bùng nổ, từ trong tầng mây, một con rắn khổng lồ mang theo yêu khí cuồn cuộn trườn ra, theo sau là bầy côn trùng vàng óng do Cửu Muội Muội thả ra ào ạt bủa vây. Tần Mục vung thiếu bảo kiếm chém đứt yêu trùng. Ngay lập tức, Hồ Linh Nhi mở toàn bộ đan lưu hỏa lực, hai con thanh đồng thú xịt lửa đập mạnh vào đuôi tàu, đẩy tốc độ chiến hạm vừa qua tốc độ âm thanh, xé rách tầng mây lao vút đi. Chưa kịp để anh em và Tần Mục thở phào một hơi, thì bùm, một khối kiếm hoàn từ trên đỉnh đầu giáng xuống như búa tạ, nổ tung thành hàng chục thanh phi kiếm cắm ngập vào sàn tàu. Tần Mục phản xạ cực gắt, vung tay tung phách kiếm thức chém vỡ nát kiếm hoàn. Chủ nhân của bố kích vừa rồi lập tức hiện thân và lớn tiếng nói, Tần giáo chủ Thiên Ma giáo, thân phận của ngươi bại lộ rồi, chặng đường phía trước sẽ gặp nhiều trắc trở đấy. Dám gây sớm với anh Mục à? Ánh mắt Tần Mục lóe lên sát cơ, vung kiếm hóa thành nhiều kiếm thức sắc lẹm, chém tan thế công đối thủ. Lưỡi kiếm như rồng lượn, xét qua xẹt lại, tiện tay lưu sạch bách y phục, biến tên ra hỏa kia thành kẻ trần nhưng nhộng, tổng ngồng giữa trời tuyết lạnh cắt da cắt thịt. Nhưng sóng gió chưa dừng lại, bất ngờ thanh âm A Di Đà Phật vang lên rền rĩ, một vị đại Phật khổng lồ tỏa kim quang chói lòa từ trên trời giáng thẳng quất xuống thuyền. Tần Mục tung toàn kiếm thức nghênh chiến, nhưng vấp ngay phải tuyệt học kim cang vô năng thắng của Phật môn ép xuống với áp lực cực khủng. Lực lượng đè nén khiến toàn bộ xương cốt Tần Mục kêu răng rắc như muốn vỡ vụn, thân tàu bọc thép cũng phải rên rỉ chìm dần vào mây. Chớp mắt sinh tử, Tần Mục bộc phát tuyệt kỹ bá thể tam đan công, hóa thân thành hình Thái Huỳnh hoặc tinh quân cực kỳ bá đạo, với mình người đầu trâu, chân đạp song long ngạo nghễ. Con mắt thứ ba trên ấn đùa mở to, phóng ra một đạo hỏa tiễn đâm xuyên vầng mặt trời sau lưng Phật Đà. Đây chính là điểm yếu chí mạng của pháp môn. Ảo ảnh đại Phật vỡ nát, gã tăng nhân lực lưỡng bán si bị ép hiện nguyên hình, phải lùi bước với một bên chân bị kiếm khí chém cho tiết canh bê bết. Cũng trong lúc này ở Tiểu Ngọc Kinh, quốc sư Duyên Khang cùng phu nhân đang sóng bước trên mây xanh, nhìn xuống vạn dặm sông núi Duyên Khang đang chìm trong biển băng tuyết. Phu nhân của ông tuy dung mạo bình thường nhưng tâm tư cực kỳ tinh tế, nàng lên hỏi phu quân cớ sao không về cứu viện triều đình. Quốc sư mỉm cười, thản nhiên đáp, cho dù hoàng đế không giải quyết được cũng sẽ có người giúp ông ta giải quyết, không cần ta phải trở lại. Đến đây thì cũng hết tập 73 Mục Thần Ký. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.